Okay, let's get started. Good evening, everyone. Chào quý vị. Let's begin. You can offer it to Master YongHua, even though it's half the blessings.睁开眼睛来望，虽然他没有睁开眼睛望，但是他是看得清清楚楚的。你是进是退呀？他知道的。Although they didn't open their eyes to look, but they see clearly. Whether you improve or regress, they know. Mặc dù họ không mở mắt nhìn, họ có thể thấy rất rõ. Họ biết quý vị đang tiến hay đang lùi. 这样啊，现在呀，不要以为我用功啊，没有人知道我用功。So now we shouldn't think that we work hard, nobody knows. Vì vậy, đừng nghĩ rằng lúc này tôi chăm chỉ dụng công nhưng không ai biết tôi dụng công. 诸佛菩萨早就知道你，甚至于你用了几天功就要退。The Buddhas and Bodhisattvas know you from long time ago, even how many days you work hard and will regress. Chư Phật và Bồ Tát đã biết bạn từ lâu và thậm chí biết quý vị tinh tấn dụng công được bao nhiêu ngày rồi thối chuyển. Thuê là几天又要精进，都知道。Regress for how many days and will work vigorously again, they all know. Thối chuyển bao nhiêu ngày rồi tinh tấn trở lại, các ngài đều biết hết. 这个孩子就是这么样，很顽皮的，很调皮的，竟然把这光阴都空过了。They say this child is like this, or very naughty, very mischievous, just wasted time like that. Họ nói đứa trẻ này là như thế, rất ương ngạnh, rất nghịch ngợm, lãng phí thời gian như vậy. 等长大一点呢，就会懂的，就会明白怎么样做了。诸佛菩萨在那个地方都等着呢。Wait until he grow up a bit. He will understand, will know how to do this. The Buddhas and Bodhisattvas are waiting for us there. Đợi khi lớn lên anh ta sẽ hiểu, sẽ biết làm thế nào để làm điều đó. Chư Phật và Bồ Tát đang đợi chúng ta ở đó. 俺们要知道诸佛菩萨等着，俺们就不要怕辛苦。We need to know that the Buddhas and Bodhisattvas are waiting for us, so don't be afraid of hardship. Chúng ta phải biết rằng chư Phật và Bồ Tát đang chờ đợi chúng ta, vì vậy đừng sợ vất vả. 努力向前，用功，1分钟也不要空把它放过去。 Need to strive forward, work hard and vigorously. Don't waste a minute. Cần nỗ lực để tiến về phía trước, tinh tấn dụng công và không để phí dù chỉ 1 phút.
你要知道，这1分钟过去呀，就不再回来了。你说我把这1分钟留下，等我，You need to know, once this minute passes, it will not come back. You say, I want to preserve this minute, wait for me. Nên biết rằng giây phút này đã trôi qua thì sẽ không quay trở lại. Quý vị nói, tôi muốn lưu lại giây phút này, đợi tôi một chút. 他才不和你客气，我等你，谁等我？他说。Time won't be polite with you. I wait for you, who waits for me? Hey, thời gian không khách khí với bạn, tôi đợi bạn thì ai đợi tôi? 所以呢，这时间呢，是最没有人情讲，和谁呀也不客气，没有什么人情味。So time is the most inhumane. Time will be polite to nobody. It doesn't have any human feelings. Do đó, thời gian là lúc nói chuyện không có nhân tình nhất, và thời gian không lịch sự với bất cứ ai, nó không có tình cảm. 你老了，活该你老啊！但是我不管你。You're old. You deserve to be old. I don't care about you. Quý vị già rồi, đáng già mà, nhưng tôi không quan tâm đến quý vị. 你死了，那也不管我事。我这时候啊，一定要一天一天的过去，要跑，所以不停的这么跑。Even if you die, it's not my business. I must pass one day after another. Need to run. Just run like this non-stop. Bạn có chết thì cũng không phải là việc của tôi. Tôi phải để từng ngày trôi qua, tôi phải chạy. Vì vậy tôi chạy không ngừng nghỉ. Cái quang阴就是这个时间，他既然和你不客气。This Guanyin is time, since it's not polite with you. Quan âm này là thời gian, vì thời gian không lịch sự với bạn. This sentence is not complete. 你在这个有用的光阴的时候，就应该呀，办这个无尽的。This one's cut off a little bit. When you're using this useful time, you should do this endless blessing and virtual adornment, wisdom adornment. Bạn nên sử dụng thời gian một cách hữu ích để đạt được vô tận phước đức trang nghiêm, trí huệ trang nghiêm. Chapter 3. Okay, any question? ใครทักมากี่ครับ Question, yes. Internet. Should we place more importance on not giving up rather than making progress? Coi cái nào quan trọng hơn là đừng có bỏ cuộc hay là tiến bộ. What do you think? What's more important, making progress and not give up? Not give up. Many people say not give up. Nhiều người nói là đừng có bỏ cuộc. So you don't give up and you don't make progress. Không có tiến bộ, nhưng đều đừng có bỏ cuộc. Yes, red.
My experience, Master, is that making progress is not a linear progression. Sometimes you have to regress to actually move forward. Người nói là nhiều khi mình phải thụt lùi mới tiến tới được. Okay. So it's a jerky progress, in other words. Okay. That's for some people, for most people, I would say. But he's asking about not give up. So progress and giving up. Tiến bộ với là không có bỏ cuộc. What about it? Yes, continue it. I can elaborate. The best example I can give is when I've been playing golf for 30 years, and the first 15 years I had pretty linear progress, but then around 15 years in, I started playing worse than when I had started 5 years in, almost to the point where it made me want to quit. But then not quitting helped me become better at golf than I ever was 16, 17 into the 30th year. And that's the same thing I've experienced with crossing my legs. I was able to sit full lotus for a lot longer than I can right now, and I've regressed, but I know that by continuing to not give up, I'll be able to sit longer in the future. So the point here is that you don't give up, you have a chance to progress later. Ý nói là ông cho này ví dụ là ông lâu ngày ông cứ không có tiến bộ, rồi nếu như đừng có bỏ cuộc thì trong tương lai có thể tiến bộ được. Okay. Let me play the devil's advocate. Thầy nói cho cái ví dụ khác. Suppose you don't give up, you work so hard, you don't make progress anyway. Trường hợp vì không tiến bộ cũng không bỏ cuộc thì sao? What happened? Aren't you wasting time? Phí thời giờ mình không? Yes. Aren't you afraid to waste time? Master YongHua just said, time is not polite at all. If you waste it, it's not give you special considerations at all. Anh Đức Hoa mới nói xong đó, thì giờ nó không có lịch sự đâu. Quý vị mà lãng phí thời giờ ráng mà chịu, không có chịu quý vị đâu, không cho quý vị có cơ hội thứ nhì đâu. Time will not give you a second chance. So he's saying that don't waste time. So if you don't give up, you don't make progress. Aren't you wasting time? Thì nếu trong cái tinh thần như vậy, nếu mình không tiến bộ, không bỏ cuộc thì chừng nào mình tiến bộ bây giờ, mình phải phí thời giờ mình sao? Okay. In third iteration. Third elaboration. In golf, I had a coach, and in meditation, I have a good knowing advisor. I can ask you if I'm wasting my time or not. How do you know he's telling you the truth? Nói có ông thầy thì tôi hỏi ông thầy, thế nên sao ông biết ông thầy nói sự thật được? Fourth iteration. Let's try again. Lần thứ tư. I trust my wisdom eye. If my wisdom eye doesn't believe in you, then I won't believe in you. But it does, so I do. Wisdom eye. Nó tin cái con mắt trí huệ của ông ấy. You don't even know what the wisdom eye is. Fifth iteration. You're talking about wisdom eye, something that you don't even know what it looks like. Ông nói cái trí huệ mắt cái hệ nhãn. Tôi nói ông có cái hệ nhãn nó cái gì không mà dám nói. How dare you use the word wisdom eye? You know how sacred that word is in Buddhism? Shame on you. Cái hệ nhãn. How many people you think ever use that word, wisdom eye? Quý vị nghe, I ask all of you. How many of you heard people use my wisdom eye? Bao nhiêu người đã từng nghe nói là tôi nghe cái dùng cái hệ nhãn thôi? You? What? I heard Korean people use that word pretty often.
The Korean use that pretty often. It's Heian, right? He, wisdom He. Yeah, Hui. Yeah. Yeah, I heard this many times. But I think they use it differently in context. Koreans, please elaborate. What is this wisdom mind you're referring to? What is it? Hey, an. What is that? The Koreans are too loose. Can't use a word like that. Even the Chinese don't use the wisdom mind. Người Tàu không có dùng anh răng từ đó đâu. Yeah? In what context do Koreans use wisdom mind? I'm curious now. Never mind, but you wisdom mind. The Americans use the wisdom mind. Koreans use wisdom mind as well. No wonder they're both confused. Master, in this situation, I'm very lucky because I'm an ignorant Westerner, so I only know the words that you teach me. I didn't teach you wisdom mind. Never. I rarely use that word. Rarely do I use that word. I use kimchi, but not wisdom mind. Ít dùng cái chữ hề nhãn lắm. Okay, you're putting words in my mouth. Oh my goodness. Okay, so any other comments? Blue. So can I ask a separate question, or do we still need to talk about the wisdom mind? Can I ask another question? We're trying to finish this one question first, and then we move on to the next question. Oh, it's not done. Okay, not yet. Hang on to that. Okay, any other comments? Ai có chính thắc mắc gì không? Question is that which more important, not give up or improve? Okay, question, answer in the back. Microphone. What happened to people? You're sitting there relaxing, sleeping? Black. It's not working? You should know better than that. You've been doing this for months now, and you still give someone a microphone and walk away? These people are so hard to train. Master， 我认为不放弃跟进步，他们是 coexist， 任何一个都离不开另外一个。当你在进步的时候，一定是你不放弃的一种体现。有的时候可能我们在不放弃的时候，可能我们不会有进步的一个果出现，可是它的因已经在那里了，所以我觉得他们是不可以分离的，同等重要的。New concept, it's equally important. So many opinions. Người nói là đừng bỏ cuộc với lại tiến bộ đều công đều quan trọng hết. Yes, same topic or different topic? No, is it Dharma selecting I? Exactly. What are you giving up? What are you improving? You're making an assumption that's not clear to me. Khi mà nói mà không bỏ cuộc, không tiến bộ, thì hỏi không tiến bộ cái gì, không bỏ cuộc cái gì? You give up eating well and eating only boiled vegetables. Cái vì bỏ cuộc, bỏ không có ăn đồ ngon, ăn đồ luộc thôi.
That's giving up, yes. You are giving up delicious food and then eat boiled food, bland food. Are you making progress or are you regressing? Phải ngược tiếp. Như cái bỏ đó ăn đồ ăn ngon, xong cái ăn đồ ăn luộc, thì cái đó là tiến bộ hay là thụt lùi? You see, you're making assumptions that's not clear. Thầy nghe cái thầy cũng hiểu là cái thầy gủi cái gì là bỏ cái gì mà thêm cái gì hoặc là thăng cái gì. Be careful, children. Don't jump to conclusions. You jump too soon, react too soon. Okay? The premise of cultivation, tu hành. Okay? My master teaches. This is how the Chinese teaches it. Người Tàu ta có cái quan niệm như vậy. Dharma selecting eye. Trạch pháp nhãn. When you cultivate, you need to have a Dharma selecting eye. Mình phải, lúc mình tu, mình có phải cái trạch pháp nhãn. Is this a proper Dharma or not? Đây là chánh, cái pháp đúng là không đúng. Cái là chánh pháp là hay là không phải chánh pháp. All right? You listen to Master YongHua's teaching, for example. Thì quý vị nghe thì Ngài Tiên Hóa giảng chừng này. You know, he talked about all kinds of things. Ngài nói nhiều chuyện lắm. But you listen carefully. These instructions may be very simple, but they're very important. Nghe thì công như rất là hời hợt, rất là giản dị. Thiệt ra cái lời giảng rất là quan trọng. And the more you listen to it, the more you'll be able to compare this against the other teachers' instruction. Nghe càng nhiều, quý vị càng bắt đầu thấm vào rồi, thì bắt đầu có thể so sánh lời dạy những ông thầy khác. Okay? So that's very important for you to be able to discern what is a proper Dharma and what is an improper Dharma. Thành cực kỳ quan trọng là quý vị phải biết nhận ra cái pháp nào là pháp đúng nên tu, pháp nào không đúng không nên tu. Okay. So how do you develop this Dharma selecting eye? Làm sao mà phát triển được cái trạch pháp nhãn này bây giờ? How? Blue. You listen to patriarch's teachings. Whoever teach you is very important. Cái người mà dạy cái pháp rất là quan trọng. Okay. The Mahayana system, cái pháp đại thừa, cái dòng đại thừa mình đó, they have a system, a lineage called patriarch lineage. Đại thừa có cái quan niệm là tổ sư. Patriarch from a lineage of the Orthodox Buddhism, the proper Dharma, cái dòng chánh chủ tổ sư của dòng chánh pháp. There's lineages in Chan, những cái dòng thiền, lineages in Pure Land, cái dòng bên Tịnh độ, and so forth. And those are the official declaration that these are the proper teachers. These are the proper, they give out the proper teachings. Vì cái dòng chánh pháp đó, thành ra bên hệ thống người Tàu, the Chinese sẽ help that. Người Tàu ta có hệ thống đó. Vì vậy, thành học cái đó, họ biết đó là cái chánh pháp. Therefore, whatever they teach is the proper Dharma. Tất cả cái gì họ dạy đều là chánh pháp cả. Everything. You don't find it elsewhere. Chỗ khác cái gì không có. And you can tell right away. Quý vị thấy ngay lập tức. When you don't hear, you mix the hearing the proper Dharma, learning the proper Dharma, and the improper Dharma, you're confused.
You cannot tell which from which. Khi quý vị nghe chánh pháp với nghe không phải chánh pháp á, cái tâm quý vị nó bị lung lạc, quý vị không thể nào phân biệt được chánh với tà. Agree, disagree. So now Dharma ending age, cái thời mạt Pháp mình á, it's called Dharma ending age because what we're learning is no longer the proper Dharma. Nhưng cái thời mạt Pháp là mình học cái Pháp, mình học thường thường, không phải là chánh Pháp nữa. Because very, very rarely do we find patriarchs anymore. Tại vì ít khi quý vị gặp tổ sư. Proof is that bằng cớ là right now there's supposed to be a second patriarch in America. Hàng như bây giờ đó, ở xứ Mỹ này đáng nên phải có một cái nhị tổ. Where is he? He's nowhere to be seen. Không thấy ở đâu hết á. He refuses to announce himself. Không có chịu nói xưng mình là nhị tổ. How are we going to learn the proper Dharma? Làm sao mình học cái chánh pháp bây giờ? How are we, third generation, going to learn the proper Dharma? So what do we have to do? Làm sao bây giờ? If we don't have a live patriarch, you go back to the old patriarch's teachings. Quý vị không có một cái vị tổ sư mà da thịt mà còn sống mà nói đó, thì quý vị nên trở về lại những người tổ sư mà đã chết mà học. You learn from these old patriarchs, the dead patriarchs. You keep learning and learning and learning, okay? And you use that as reference. Và quý vị dùng cái đó là cái chánh pháp. Anything that goes against it, you said, no, I'm not going there. Bất cứ cái gì mà đi ngược cái đó quý vị phải né. Then that's how you avoid confusion. Quý vị tránh cái mê muội vì vậy. And that's how you develop the Dharma selecting eye. Thành ra như đó là cách mà quý vị nhận ra được cái trạch pháp nhã. Is it clear? Some other people might be ahead of you. Người ta có thể trước mặt quý vị. Okay? They are temporarily ahead of you. But if they don't have the Dharma selecting eye, they're going in the wrong direction. Thì nếu họ không có trạch pháp nhãn, họ đang đi trật hướng. Even though their samadhi level is higher than you, dù cái định lực họ cao hơn cái vị, nhưng họ đi đang lạc hướng. The further away they get from the proper Dharma, the harder it is for them to go back. Tại càng đi càng xa chánh pháp, càng khó mà trở lại dễ sợ đó. Very, very difficult. Okay? You cannot stop a speeding train. The more they progress, the quicker they will veer away from that. Much harder it is for them to go back. Càng đi càng cao, càng lẹ, càng xa thì nó càng khó, cái tốc lực nó càng mạnh, càng cao thì khó mà điều chỉnh nó lại. Yes, questions. Blue. So for those who already went out of the track for a long time and have high samadhi power, the only thing we could help them is to give them blessing, or they create blessing. Is this the only way to help them? It's very hard to help them. In some cases, it takes the Buddha to help them. We don't have the power to help them. It's easier to avoid that instead of trying to fix it. Bây giờ những người mà ta trình độ cao rồi mà đi lạc hướng rồi, đi càng ngày càng xa này, làm sao bây giờ? Thầy nói làm sao mà giúp bây giờ? Sức mình đâu có đủ sức mà giúp đâu. Những trường hợp mà nặng nề thì phải cần Phật Bồ Tát giúp mới được, mình giúp được. You need the Buddhas and the Bodhisattvas to help them. You don't want to touch them. Yeah. It's sometimes too late. Nhiều khi nó trễ quá rồi. Okay. That's why it's very damaging. Thành ra quý vị phải cẩn thận chuyện này. It's much more important to practice the proper Dharma than rush through it. Thành chẳng thà mình chọn cái chánh pháp mình tu, chứ mình không thèm tu chuyện tầm bậy.
Okay? And once you absorb the proper Dharma and you believe in it, you non-proper Dharma will no longer tempt you. Mà một khi mà quý vị mà thấm vào cái chánh pháp rồi ấy, những cái pháp mà bất chánh, quý vị không tham nữa đâu. Okay? The one thing that when you listen to the proper Dharma, the heart feels good. Khi quý vị nghe chánh pháp, cái tâm quý vị nó cảm thấy thoải mái, sung sướng. Yes or no? The heart feels good. The mind is happy. Cái tâm nó thoải mái và cái óc đó, rất là thích thú. Okay? And if you listen to the deviant Dharma for a long time, the same thing's going to happen. Quý vị mà nghe mấy cái tà pháp rất lâu thì rất lâu cũng tương tự như vậy. The heart feels pretty good and the mind is very happy to hear deviant stuff. And that's why you have to be very careful. Cái nguy hiểm chỗ đó. And this is cross national boundaries. Cái này nó không liên hệ tới cái tổ quốc. The Dharma has no racial discrimination, has no national boundaries. Cái chánh pháp nó không có sự phân biệt của chủng tộc, của cái quốc gia. It's all the same. It's for all living beings, cho tất cả mọi chúng sanh. It's you, our teachers, who are confused. That's why they said, I'm Chinese, I'm Tibetan, I'm Vietnamese, I'm Korean, we are Korean. It's because you are confused. Tại vì người thầy bị mê muội, thầy mới nói tôi là truyền cái pháp người Việt, cái pháp người Tàu, cái pháp người Tây Tạng, cái pháp người Đại Hàn, pháp người Nhật. There's no such a thing. Mahayana has no denomination whatsoever. Cái đại thừa mình không có phân biệt gì hết á. None whatsoever. So you see discrimination? It's improper Dharma. Cái người mà nói là có sự phân biệt ở pháp này, pháp nọ đó, thì cái đó không phải là chánh pháp. And that's why it's very important for you to develop this Dharma selecting eye. Là bởi vì cái việc quan trọng đầu tiên hết á, before you practice, trước khi mà tu, you need to have to select which Dharma you're going to practice. Phải chọn tu cái pháp nào. Okay? And you only practice the dharmas that the patriarchs advocate. Mình chỉ tu những cái pháp mà tổ sư mình dạy thôi. If the patriarchs don't teach that, don't do it. Tổ sư không dạy, không làm. It's that simple. I asked how many of your teachers taught you that. Tôi hỏi cái vị, bao nhiêu vị thầy cái vị dạy như vậy? And I hope you listen, you especially left home people. Tôi hy vọng những người nghe, nhất là người xuất gia đó, you have to believe that you're doing yourself a big favor by recommending your followers, your students to learn from the patriarchs. Người xuất gia mình phải khôn ngoan, là mình phải khuyên học trò mình học những lời tổ sư. Okay? That's how you're gonna improve. Như vậy quý vị mới tiến bộ được. You teach the wrong things, you make them get in trouble, you pay dearly for that. Quý vị dạy sai để người ta bị kẹt, người ta lâm nạn, thì quý vị đừng có hòng mà tiến bộ được. You're harming others. How can you progress in your cultivation? Để đừng hại người khác, ra quý vị tiến bộ được. Agree, disagree. It's cause and effect, chỉ nhân quả thôi. You are teaching the wrong things, causing people to regress and get stuck, and you expect to benefit from that?
You have zero blessings at all. Cái bị dạy sai, người ta bị kẹt, người ta bị thụt lùi. Thì cái vị có phước gì ở trong mà đòi tiến bộ được? Internet, yes. So it's best that we learn traditional Chinese to read the old patriarchs' teachings? Not always. You learn the Chinese right now. Okay, learn Chinese right now. Good question. Thì mình học tiếng Tàu ở sao? No need to learn Chinese. I told you already. Thì nói cái gì rồi? It takes forever to learn Chinese. It's too difficult. Tiếng Tàu nó khó quá đấy. It's not a typical language. Cái tiếng nó khó học dễ sợ lắm. If you know English, you can pick up French and Spanish and Italian very easily. Mấy cái vị biết tiếng Anh, cái vị học tiếng Pháp này, tiếng Ý đờ lời này, tiếng Tây Ban Nha dễ dàng, because they have the same structure. The Chinese, they are by their own stuff. Cái tiếng Tàu nó kỳ vậy sao nó? They are oddballs. They by themselves, no one else like them. Yeah. If you want to learn the patriarchs right now, okay, my recommendation is to read up on Master YongHua, learn Master YongHua's teachings in English. Thì cái hiện bây giờ đó, cái vị muốn học đó, thì học, because most of you are more fluent in English, okay. Tại nhiều người biết tiếng Anh hơn, tại cái vị học, cái nghiên cứu lời dạy Ngài Tiến Hóa. Okay. Word of caution, again, my Japanese donation is drying up again. Do not learn from the English translation of the Japanese teachers. To me, they all suck like hell. I haven't read a single piece of Chinese teaching that I like. No, Japanese teaching that I like. Not a single thing. It's so scary. Do you know how scary that is? It's nothing. Thầy nói cái này làm xúc phạm người ta, nhưng này thầy phải nói. Chả như tụi Nhật nó nổi tiếng, because the Zen is so popular, and to me it's all lơ sơ. Cái Zen nó nổi tiếng lắm mà toàn là dạy tầm bậy không. That's why, you know, this is why I refuse since day one to call what we teach Zen. Never. Thành ra cái vị biết ngay lúc đầu thầy bắt đầu dạy thiền, thầy nhất định không gọi nó là Zen. I call it Chan because it's not Zen. Cái mình dạy là thiền. This is a patriarch Chan, tổ sư thiền tổ sư, which is totally different from the Zen, the English Zen you learn. Cái tổ sư thiền nó hoàn toàn nó khác cái Zen tiếng Anh mà quý vị học. It's, to me, throw it all out. I don't care how the Japanese feel. Okay? You're wasting your time. Quý vị phí thời giờ quý vị đọc cái lời dịch. All translation to English from Zen, that's how I feel about it. Don't ask me about other countries, please. I hurt myself enough already. Yêu cầu quý vị đừng có hỏi thầy những quốc gia khác. Yes. So in the audience we have a large population of Korean people who don't speak English or understand English. So Then they can learn Chinese. Most of them know Chinese already, okay?
or they can learn English. You want to learn in a long haul, they're better off learning Chinese. Because right now, English will need another 100 years before they can catch up, if not longer. Here, let me finish my chain of thought. In English right now, you'll be able to learn English translation is good enough up to around mid-range of Mahayana. Hiện bây giờ, the DRBA translation is good for about mid-range, maybe top of the lower range. Cái phiên dịch của bên Vạn Bậc Thành đó, nó tốt cho tới trình độ khoảng chừng, I'd say about 6th ground, 7th ground. Beyond that, you'll be in trouble. Cái tụi DRBA nó dịch tiếng Anh nó giỏi, it's very good up to that level. Beyond that, you have to go to Chinese. But you're not there yet, so it will be quite a ways before you have to worry about Chinese. Đều cái vị trình độ còn thấp, thành ra không cần phải lo. The DRBA is the best English translation. Do not read any other translation in English. Tiếng Anh thì Vạn Bậc Thành, cái hệ thống đó dịch tiếng Anh rất là chính xác. The others, mấy cái chỗ khác, maybe some rare cases, but in general avoid them. Có một vài trường hợp ngoại lệ. There are some exceptions. I can think of one right now. It's even better in the DRBA, but it's a rare. Có cái trường hợp khác đối với thầy nó còn giỏi hơn Phạm Bậc Thành nữa, nhưng đều it's an anomaly. It's not supposed to happen. So I say this to challenge you to reach a high level in the RBA and then improve on the English translation. Because right now the RBA is at its peak. They cannot go any further than that. Thì thầy nói như vậy để thầy thách quý vị tu để mình có thể dịch tới trình độ cao hơn cái tuổi Vạn Bậc Thành bên kia. Tại thầy biết bây giờ sức nó tới chừng đó thôi. That's as far as it can go. Okay. And there's nothing to worry about. Once you get there, you see that it starts causing problems. Until you reach that level, it should be okay. Chứ tới trình độ đó thì quý vị không sao hết. Tới trình độ bước đầu quý vị thấy lủng củng. You start having problems making progress. Lúc đó quý vị khó mà tiến bộ. Like them. Như tụi nó. Okay? Question? So for Koreans, reading the Korean original text from YongHua S님, Songchul S님 is okay? In case they don't know Chinese. I told you not to ask me about all the countries. Oh, okay. Okay, take it back. Take it back. In general, my recommendation is for you, if you want to learn, most of you better off learning English. Đại đa số quý vị tu đó, là quý vị muốn học, if you want to learn the proper Dharma, learn English. Okay? Or the Koreans have translation of Master YongHua. It's a good thing. Hoặc là bên Đại Hàn có những lời dịch của Ngài Tiên Hóa. And that's encouraged more of them to translate. Khuyên nhiều người dịch thêm. Vietnamese has translation to Vietnamese. Người Việt Nam có dịch ra tiếng Việt Nam. The Spanish have translation, some translation to Spanish and Portuguese and so forth. Có như dịch ra những bản. Those are the translation you want to read.
Okay, they're still not as good as English. Sự thật, the truth is that they're not as good as English. By far, nowhere near the English translation quality. Sự thật là cái trình độ dịch nó còn thua tiếng Anh xa lắm. I mean, so far away, and that's why. But it's a good introduction for you. Cái đó rất là tốt. Okay, and then it gives you your sangans the chance to practice and then produce better translations. Trong tương lai những cái người mà tu sĩ ta tiến bộ thêm mới tới đầu dịch. My point being that at some point in time, the left home people need to spend more time translating into their own languages. Trong tương lai những người xuất gia đó, một cái chuyện họ làm là phải nên bắt đầu dịch cái kinh điển ra cái ngôn ngữ của mình. That's very important. We need to do that. Okay, but until then, stick to, that's all together. Trying to translate Master YongHua's teachings into various languages. Nếu mà trong tạm thời, mình nên cố gắng dịch ra nhiều ngôn ngữ, càng nhiều càng tốt. The more the better. Okay, and those are the seeds. Okay, đó là cái chủng tử quan trọng, very important seeds. To me, he's one of the best patriarchs in recent times. Đối với thầy, ông này là ông Tiến Hóa là một cái ngài mà tổ sư mà trình độ rất là giỏi trong the last at least the last few hundred years. Mấy trăm năm vừa qua không ai so sánh ngài Tiến Hóa nổi. Okay, that's how advanced he is. Ông trình độ ông cao như vậy đó. Okay, so we have plenty of room for errors, and the advantage of translating his work into your various languages là cái lợi điểm khi mà quý vị dịch những lời dạy ngài Tiến Hóa. Notice his teachings uses very simple daily words. Để ý những lời giảng của ngài Tiến Hóa đó dùng những ngôn ngữ rất là giản dị, rất là thông thường mỗi ngày. That's why it's so advanced. Tại vì vậy nó cao minh như vậy đó. Okay. Notice, for example, when Bodhidharma brought Mahayana to the China, he didn't bring any sutras. Vì nhớ lúc mà ngài Bodhidharma mà đem cái đại thừa từ bên Ấn Độ qua Trung Quốc á, đâu có đem kinh gì đâu. No sutra at all. He didn't need any sutras to teach Mahayana. Ngài đâu có cần dạy kinh gì mà dạy đại thừa đâu. Not at all. Okay. So that's why it's my personal opinion is that, in my humble opinion, we should translate Master YongHua into as many languages as possible. Thì khuyên nên dịch càng nhiều ngôn ngữ càng tốt. I would highly advise you that. And then again, at the same time, the Sanghas, when you get to the level where you're able to you become enlightened and you feel like your obligation to help your countrymen, then you have to start thinking about translating. Okay, then. Rồi trong tương lai những cái người ngồi quốc gia khác nhau khi mà quý vị giác ngộ rồi, I mean only after you become enlightened, not before. Before you become enlightened, do not even bother translating. Trước khi quý vị giác ngộ, đừng có thèm dịch luôn nữa, forget it. You're wasting time. Phí thời giờ. But after you become enlightened, maybe at some point in time you should consider translation work. Sau khi quý vị giác ngộ rồi, quý vị bắt đầu nghĩ chuyện dịch. Okay? And if that's what you like to do, I would invite you to come to us, and we certainly would take care of you. Trong tương lai ai muốn làm như vậy, thầy hứa là chúng tôi sẽ giúp đỡ quý vị. We support you. Sẽ ủng hộ cho quý vị
in a translation work, so that you don't have to worry about things. Cứ phải lo gì hết. Our people will support you, even though I'm not here. Our people will support you. Thầy không còn có mặt ở đây nữa, học trò thầy giúp quý vị. Okay, I've leave enough for them to support you. Yes. When you said you need to first be enlightened before you start translating, meaning Arhat level or Bodhisattva level? Bodhisattva level. Arhats is a dime a dozen in Mahayana. In Mahayana, we look at arhats as babies. Câu hỏi là giác ngộ là tứ quả hay là Bồ Tát? Thầy nói là bên Đại thừa chúng tôi đó, giác ngộ chỉ là Bồ Tát thôi, nhưng có chuyện tiểu giác ngộ là A La Hán là kể như là quá thấp, too low for us. Seriously. The fourth stage, I don't know enough to do a good job translation in translating. Cái người tứ quả La Hán chưa đủ sức để mà thông dịch, thì are not qualified, in my humble opinion. Còn sai nhiều quá, they still too ignorant in my mind. Dốt quá. Green. Dịch kinh đó, thì con người phải có trình độ không thầy? Phải có trình độ chứ, phải có giác ngộ rồi đó mới được dịch kinh, chứ có chuyện dịch kinh sớm đâu. Ngày xưa đó con không biết đó, con thỉnh được một cái khai thị 4 đó, người ta dịch ra chữ Ngài Hòa Thượng Tuyên Hóa, chữ Tàu mà dịch ra chữ Việt để cho người ta nghe đó. Cái con nghe cái bộ đó cũng hay quá, cái con lấy đi lông bích đó cho mấy người đó coi cái người này dịch có đúng không. Mấy người đó là cái người này không có cái chương trình mà để đọc cái bộ kinh này. Cái người này còn sân si lắm. Cái người này, cái bộ kinh này đọc ra mình nghe cũng hay lắm, bây giờ con ngồi cũng còn nữa đó. Là ngài ở trong lông bích của mấy người đó nó lấy ra cái nó là cái người này không có đủ trình độ mà để đọc cái bản dịch cái kinh này, đọc chứ không phải dịch nữa. Đúng. Đó là hoàn toàn đúng. Người Việt Nam chưa đủ sức. Tất cả đệ tử người Việt Nam á, bên ngài Điêu Hóa đó, không đủ sức mà dịch. Dịch ra thôi chứ không phải là đọc ra chứ không phải dịch. Tại vì đó không ai dạy cho họ rằng khoan làm mới đã, lo tu mới đã, mà họ chỉ đi làm mà không chịu tu. Thành là cái tai hại dễ sợ. Thành thầy đi ngược lại hết, bắt tụi bay tu cái đã. Thành ra cái dịch mà sớm có nó tai hại dễ sợ lắm. Okay, so the Chinese have the edge, and all of us, người Tàu đó có cái lợi hơn mình, là they have the language, heritage, họ có cái truyền thống tiếng Tàu của họ. However, they have a disadvantage over us. Để họ có cái sở khuyết của mình. You know what that is? Huh? They're not as blessed as we are. The roots are not as deep as people here in this country. Những cái người mà tới được cái xứ này, the people who come here, the roots are far better than the people over there. Những cái người mà tới được đây đó, căn cơ họ cao hơn là người bên Tàu. Okay, and that's why the Master YongHua has to come here. Bởi ngài Tuyên Hóa phải tới đây. He has to come here. He cannot stay in China. He could not go to Australia. He went to Australia. Ngài Tuyên Hóa qua bên Úc Đà Lợi. He found out that no good. Phải qua Mỹ. He had to go to the U.S. because that's where people are able to practice and they have superior potential here.
Ở đây xứ Mỹ là cái lợi căn cao lắm, very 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 high potential people. Okay, not necessarily Caucasian. It could be black, could be blue, could be red, could be, you know, it doesn't matter. That's what America is about. Xứ Mỹ này không nghĩa là da trắng đâu. Xứ Mỹ là có thể da đen hoặc là da nghệ hoặc là da gì đó không biết nữa. Xứ Mỹ không có phân biệt. Here in America, the culture here is a mix. It's a melting pot. Cái xứ này cái xứ mà nó tạp nhạp dễ sợ lắm. Okay. The cream rises at the top. Cái gì the great roots rise to the top. Những cái lợi căn tự động nó lộ ra. Okay. We don't discriminate. Không có phân biệt. The superior Americans, they don't discriminate at all. Những cái người Mỹ mà giỏi đó, they don't discriminate. They don't say I'm Jewish, I'm, you know, I only learn from Jewish stuff. Mấy người Do Thái mà giỏi, nó đâu nói tôi là học Do Thái không. They go out, the superior Jews go out and learn from, you know, from the Chinese, learn from the Vietnamese, learn from, you know, the French and so forth. Okay, and the Russians and so forth. Tụi Do Thái mà nó giỏi, nó ra nó học từ người Việt Nam cho người Tàu cho tới người Miến Điện, nó cần biết. Whoever is good, they learn. That's American right there. Đó là cái tinh thần người Mỹ đó. Okay, the superior Americans are like that. They're not stuck by races at all. Họ không kẹt với cái chủng tộc. All right. Finally, the answer to the question is: do you make progress or you don't quit? Okay. I don't know whether it's quitting or make progress, but you stick to your patriarch's teaching. Thầy không biết bỏ cuộc hay không bỏ cuộc, hay là tiến bộ không tiến bộ. Chỉ tu cái pháp của tổ sư thôi. Okay. You just practice it. Okay. And if your teacher teaches stuff that is not consistent with the patriarch's teaching, it's time for a new teacher. I'm ruthless. Cá nhân thầy, ông thầy mình mà dạy mình những cái gì mà nó đi ngược lại lối tổ sư là bỏ thầy. I would abandon my teacher. I don't have time to waste. Không có thời giờ để mà phí. Because your seeds, when they take roots, it's very hard to veer off. I know when I speak like this, very people would believe it. That's why I don't care. Nói như vậy ít người nghe mà tin, thành ra thầy nói tá bào vậy thôi. Okay. When one day when I become real famous, I will never talk like this again. Trong tương lai thầy mà nổi tiếng quá, thầy bắt đầu nói chuyện rất là lịch sự. Because if you keep on planting the wrong seeds, it's very hard to undo it. Càng ngày nó càng khó sửa. The longer you at it, the more difficult it is. Okay. Does it answer the question? All right. Any other question? Your second question. What is it doing the blessing virtues or dormant and the wisdom adornment? Like there's some kind of dharma door you need to do that, or is it just in general we should create more blessings? Does it say? Nothing escapes these people. I was hoping I could get away with it, but you see, this is the important part, and that's why they destroy the tape. They lose it in Chinese. That's the demon's work. Cái băng nó không có cái phần này. Okay. And when we transcribe it, she put it there because she did you a favor. I wouldn't know what to put there. The tape is not clear, right?
is very low. Yeah, cái phần này là cái băng nó nghe không rõ được luôn nè. Okay. And what she did here is very good. It's an excellent work. Okay. You earn your lunch tomorrow. Ngày mai ăn trưa được rồi đó. The two things: adornment of blessings and virtue, adornment of wisdom. Có hai chuyện. The two things we adorn in Mahayana. Okay, trong cái chùa đó. You go to the temple, you do two types of adornments. Tới một cái chùa đó, cái có hai cái loại trang nghiêm. And I would not talk about this unless people ask. Để nói chuyện này không phải để mà nói, mà hỏi mới nói. Adornment is to make it pretty. Trang nghiêm làm cho nó đẹp. You want to go to the Western Bliss Pure Land, muốn về Tây Phương Cực Lạc, you have to adorn the Western Bliss Pure Land. It's one way to increase your chances of going to the Pure Land. Quý vị muốn về Tây Phương Cực Lạc thì phải trang nghiêm Phật độ, để mà nó tăng cái cơ hội để mà quý vị về Tây Phương Cực Lạc. That's called phú tợ choang diện, gọi là phước đức trang nghiêm. Is it clear? Whatever you do, that to go to the Pure Land, one part has to do with phú tợ choang diện, blessings and virtue adornment. Okay? Một cái phần đi vãng sanh là phải có cái phước đức trang nghiêm. Same thing with Chan. Thiền cũng vậy. In Chan school, you need to do the phú tợ choang diện of the Chan school. Bên thiền tông mình cũng vậy. Cái vì muốn tu thiền phải có cái trang nghiêm phước đức của cái thiền. Okay? What are people's going to ask me next? How do you adorn the Chan the Chan school? Làm sao mà trang nghiêm cái thiền bây giờ? One common thing, one very big thing, especially in the US right now. Cái rất là lớn bây giờ đó. You support the Chan temples, the Chan Dharma assemblies. Cái vì cách trang nghiêm bằng cách là cái vì ủng hộ những cái thiền đường, những cái thiền thất. Okay? In China, every time they organize a Chan Chi bên Tàu đó, khi mà có they have that tradition already. Bên người Tàu ta có cái hệ thống đó rồi, cái truyền thống đó rồi. Một lần có thiền thất á, I told you repeatedly, at least 4 times, 5 times already, the whole country would support, send the support, money, incense, rice, whatever. Okay, they come and volunteer. Cái truyền thống người Tàu hay lắm. Mỗi lần có tuổi cái thời thiền thất này nọ là họ gửi tiền tới này, gửi hương tới này, gửi gạo tới này, gửi đồ ăn tới này, họ tới tình nguyện làm việc này. You know, I went to CTTB where my master was having a Chan Chi. I have Chinese people, okay, a rich Chinese lady, okay. She went from Texas to the CTTB to work for 1 month to volunteer. Thì lúc mà thầy qua bên Bà Mật Thành đó, tu cái thiền thất đó, thì có cái bà kia nhà giàu, người Tàu bên tiểu bang Texas đó, bỏ chồng, bỏ vợ, bỏ gia đình. She left her husband, her family. She went to CTB and volunteered for one month, cooking in the kitchen, do whatever work. Họ qua bỏ nó vào bếp nấu ăn hoặc giúp đỡ bất cứ gì họ sai là giúp đỡ đấy. That's called phú tợ trang nhiệt. Cái đó gọi là phước đức trang nghiêm. Because when they have these people, then the kitchen is cleaner. Nếu có người tới giúp thì cái phòng bếp nó sạch hơn một tí. Yes. There's more food for people, so people walk around happy. I'm so happy here.
then the temple looks better. Cho đồ ăn thì người ta ăn, ta no, ta sung sướng. Rồi bữa nay tới chỗ này ăn sung sướng, vui ngon miệng quá, thì người ta vui vẻ, thì cái chùa nó đẹp hơn. Yes, all those things. Let's go phú tự trang vậy. Đó gọi là phước đức trang vậy. Who is that? Oh, all right. So that's what you do. You need to do. You need to. This is a very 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 natural way of expressing your admiration, your aspirations. Thành cái phước đức trang nghiêm này là một cách rất là tự nhiên để mà bày tỏ cái lòng quý mến của mình. Because if you do that, okay, in the future, you'll be able to, in the future, you have enough blessings, okay, phú tự, okay, phú is you need blessings, you accrue blessings, phước là cái gì đang tích tụ cái phước. You need to accrue blessings by supporting the people who practice. Mình tụ cái phước bằng cách là mình giúp đỡ những cái người đang tu. Okay, and tở is that you make sacrifices. Đức là cái gì? Là hy sinh. Okay, the more sacrifices you make, okay, the bigger your blessing, the deeper your virtue. Okay, cái vị hy sinh nhiều chừng nào thì cái đức cái vị nó càng lớn chừng đấy, và cái phước cái vị càng lớn chừng đấy. Okay, and then when you're able to, this is what you do. You accrue the phú tự trang nhiệt. The first thing you do. This is why the Chinese is very smart. They support first. Thành người Tàu ta khôn lắm. Hệ thống họ là gửi tới ủng hộ. They support not just anyone. Không phải là cũng vậy đâu. Nowadays they support just anyone. Thời buổi này là họ ủng hộ loạn sang ngầu hết á. They support a famous monk. Họ ủng hộ ông thầy nổi tiếng. Back then they support the well-known places where they produce. They have a history of producing patriarchs. Hồi xưa họ tới ủng hộ mấy cái chùa của tổ sư. They used to support the patriarchs' temples. Trước tới ủng hộ mấy cái chùa của tổ sư. Tổ không à? Khôn lắm. They're very smart. The Chinese very smart. That's why they have very deep roots. Thành người Tàu ta có cái căn cơ nó sâu dễ sợ lắm. Their ancestors have been supporting and adorning the way places. Thành tổ tiên họ là đã từng ủng hộ, đã từng trang nghiêm mấy cái chùa tổ sư rồi. Okay, that's why the Chinese they have excellent roots. Những người Tàu có căn cơ dễ sợ. And to me, there's a difference between the Chinese here and the Chinese there. Sự khác biệt nhiều lắm. Okay, and then once you have the phú tự trang nhiệt, when you have the blessings and the virtue adornment, okay, this is a concept that's foreign to the Westerners. Đây là cái quan niệm mà bên người Tây phương không có. That's why I don't dare talk about it. Thầy không dám nói. Okay, because if you talk about it, the Westerner will say, "Oh, you are telling us to come and give you money and support you." No, I'm no patriarch. Don't do that. Thầy mới nói thì người ta nói trách thầy, nói ông thầy là nói để mà nói xa nó gần để tôi tới ủng hộ chùa của thầy. Tôi nói đâu có, tôi nói quý vị tới ủng hộ chùa tổ sư, nói ông chùa tôi làm gì? What are you doing supporting my temple? I'm no patriarch. Are you crazy? Okay, so if you support, you create these blessings and virtues, then you're able to chiêu huê trang nhiệt, and then
you're able to do the wisdom adornment. Đó quý vị mới có thể làm cái trí huệ trang nghiêm. Wisdom adornment is cultivation. Trí huệ trang nghiêm là tu. Because only through cultivation can you open your wisdom. Tại vì chỉ tu quý vị mở cái trí huệ được thôi. Không tu, forget it. You don't cultivate, forget it. Không tu ráng mà chịu. See that? So the Chinese are very advanced. Người Tàu dạy hay lắm. And that's why it's no surprise to me that the tape is unclear. Because they would make sure that this gets lost. Thành ra cái vị trí cái băng thì biết mấy cái chuyện này đó là cái tụi ma quỷ nó sẽ cố ý nó phá những cái băng này thành những cái chủ chốt này, những cái tài liệu chủ chốt này, nó phá, nó hủy hoại từ từ, nó không cho cái vị nghe. They don't allow the next generation to hear it. Yes, internet. It's in the next audio. It's in the next audio. I can't hear you. It's in the next audio. The next one. It continues in the next audio. You can continue next audio? Okay. The next audio has 8 pages. That's the repeat of the last audio. Okay. Okay. Good thing he repeats it. Yes. Any tips for anger? I find myself getting angry and I want to gain more strength to fight off my impulsive anger. This is from Billy. Who? Billy? The Mexican one? Yeah. So what's the question again? Any tips for anger? I find myself getting angry and I want to gain more strength to fight off my impulsive anger. Do the Phú Tở Trang Diện and a two-way Trang Diện. You first have to do Phú Tở Trang Diện, then you can develop the two-way Trang Diện to fight it. You fight anger, you want to improve, then you first do the Phú Tở. You first do the blessings and virtue adornment, then you'll be able to succeed in doing the wisdom adornment. Wisdom adornment is when you fight the anger. See? Nó giảng gì như vậy đó. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, a few more minutes. Let's continue. That's it. 和你不客气。你在这个有用的光阴的时候，就应该呀，办这个无尽的福德庄严、智慧庄严。咱们现在这个参禅打坐，这就是福慧庄严、福慧双修。 Now we meditate and investigate Chan. This is blessing and wisdom adornment, blessing and wisdom dual cultivation. Bây giờ chúng ta đang tham thiền đả tọa. Đây là phước huệ trang nghiêm, phước huệ đồng tu. So what's the difference? He says, is he continue or not? Okay, go ahead, go on. Okay. Continue. 可是我现在在这打坐，也没有做什么功德，这怎么会有福了呢？ Now we meditate. Say, I meditate here now. I did not produce any merits or virtues. How can I have blessings like this? Nói rằng bây giờ tôi tọa thiền ở đây, chưa lập được công đức gì cả, thì làm sao có được phước báu? Hãy做这种的功
功德，这是无相的功德。世界人呢做不了的这种功德，你能做。This type of merits and virtues you produce is markless merits and virtues. Worldly people cannot produce this type of merits and virtues, but you can. Loại công đức này bạn tạo ra chính là vô tướng công đức. Người thế gian không thể tạo được công đức này, nhưng bạn lại tạo được. 世界人得不着的这种真正的智慧，你能得到。什么真正智慧呢？ Worldly people cannot gain this type of real wisdom, but you can. What is real wisdom? Người thế gian không thể đạt được loại trí huệ chân chánh này, nhưng bạn lại đắc được. Trí huệ chân chánh là gì? Any questions? Có thắc mắc gì không? There's a subtle teaching here, but let me save it for future references. This is very, very important teaching, but it's okay. You hear, it's no need to stress it. Có cái chỗ này, cái này rất là quan trọng, nhưng đều không cần phải nói nhiều quá, quý vị. Từ từ trong tương lai có duyên sẽ nói sau. Okay. Go on. 只作自性啊，光明。什么都是大的，不着的这种真正的智慧，你能得到。什么真正智慧呢？只作自性啊，光明就现出来了。自性光明现出来了，本有的智慧也就有了。那时候。 This said, the self-nature brightness will manifest. When the self-nature brightness manifests, we will have the original wisdom. Ngồi thiền sẽ phát sinh tự tánh quang minh. Khi tự tánh quang minh hiện thì bổn lai trí huệ cũng xuất hiện. Question. Blue. Is it actually brightness or is it light, like you can see? Brightness. The same thing. You're lucky to have a Chinese person who understands English, who's educated in English. We're very lucky. Because otherwise this is a struggle for most of us. Quý vị may mắn lắm, chứ tôi may mắn có người mà người Tàu, hiểu tiếng Tàu mà được học cái học vấn về tiếng Anh, thành ra cái dịch giỏi. The translation is very good. So actually, it's the Quang Minh is actually not symbolistic. Actually, the thing manifests, right? That we can't see. Manifest. The light will manifest. Okay.你就得大智慧，得大辩才，得大寿命，得大安乐，什么都是大的。 At that time, you will achieve great wisdom, great eloquence, great lifespan, great peace and bliss. Everything is great.
lúc đó sẽ đắc đại trí huệ, đắc đại biện tài, đắc đại thọ mệnh, đắc đại an lạc và mọi thứ đều tuyệt vời. You know, it's just a funny thing that you realize that when you do the morning ceremony, the evening ceremony at our temples, the way the Master YongHua designed it, ở chùa chúng ta, khi mà chúng ta làm công phu khuya, công phu chiều, okay, như theo Ngài Tiến Hóa đặt như vậy đó, you are achieving hiện tạo gì? Great wisdom, hiện tạo đại trí huệ, great eloquence, okay, tạo cái biện tài, great lifespan, okay, great peace and bliss. Okay. That's what these ceremonies will do to you, for you as well. Không phải ngồi thiền không mà quý vị làm lễ đó, để có những cái cái lời như vậy luôn nè. Doesn't even hurt, huh? Your head is too hard nowadays, huh? Huh? Yes, question. When we were talking about blessings, is it transcendental blessings? When we were talking about blessings, is it transcendental blessings? The one you create here are both worldly and transcendental. That's the only one I'm interested in. Hỏi là cái phước mà thầy nói là sao? Thầy nói thầy không biết chùa khác sao? I don't know about the other temples. Okay. I know you need transcendental blessings. Thầy biết quý vị cần cái phước xuất thế. And that's why we let you, we give you chances to create transcendental blessings. Để cho quý vị tạo cái phước xuất thế. I have no interest in worldly blessings. Thầy không có thích tạo ra cái phước thế gian này. I have no interest. Transcendental blessings include worldly blessings. Cái xuất thế đó, nó phước xuất thế, nó bao gồm phước tại thế. Okay, you need the worldly blessings in order to transcend the world. Quý vị phải cần cái phước thế gian này mới có thể xuất thế được. Therefore, transcendental blessings has to include both. Thành lúc quý vị nói về phước xuất thế là phải có vừa phước thế gian ở trong mới có thể xuất thế được, cộng với phước xuất thế plus transcendental blessings as well. Okay, meaning blessings outside of this world. Cho nên cái phước mình tạo là phải phước thế gian và phước ngoài thế gian này nữa. That's called trung đạo, gọi là trung đạo. If you only create worldly blessings, it's not the middle way. Nếu quý vị chỉ tạo cái tại thế thôi thì quý vị không phải là trung đạo. You create only transcendental blessings, it's not trung đạo either. Mà quý vị tạo xuất thế cũng không phải là trung đạo nữa luôn. It has to be both. Is it clear? Okay, can we stop here tonight? Ngừng lại ở đây. Thank you everyone.